mơ mở một tay cây phong dây hello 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 chicken rồi xong xa cô mà căn bị tao sạ tự mọt rằng ốc này ơi mà đo cá xoài hơi và đo chấm ca tại mà đồn ôi mà bầm tê cây bong mà bầm tê cây phong dây khăm bơi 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 hello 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 chicken mình nhắm khổng đam mình nhắm khổng đam cho mình chicken ôi thôi thôi trời này ngọt ê ơi
Xả tụi em đâu. Rồi. Ồ, cho cái khăm xem. Khăm biếm bán thấm thấm thì ngay chứ. Rồi. Nhanh. Đây mà nhanh nhỉ. Ôi, đây mà nhanh nhỉ. Bye bye.